là 30 triệu nhưng mà lại là không thành công. Là do bé nó không có cả hai cái cơ bên này. Hai cái cơ bây giờ bên này. Giờ xử lý như sao? Dạ. Nếu mà không có hai cơ đó thì bây giờ xử lý như sao? Thì bác mới nói là mình phải mổ đẻ với từ từ. Cho từng bộ phận. Đúng rồi. Em hỏi nếu mà lớn bé có thể mổ được không, bác nói vẫn được hết, nhưng mà mình vẫn thể chờ thời gian, chứ không bây giờ là không phải là mổ liền là nhét vô hết liền là không được. Bữa nay thì mình ghé với mẹ con bé Nhân. Thì bé Nhân có là một cái trường hợp rất là đặc biệt, là chỗ là các cái cơ quan nội tạng của bé là ở phía ngoài miệng bụng ha, chứ không phải như bình thường như bác bé là ở phía trong. Mổ bỏ quả tim lên rồi. Dạ. Nhưng mà đã có phẫu thuật lần nào chưa? Dạ, phẫu thuật là bỏ quả tim lên rồi. Bởi vì anh coi cái video clip 2 năm về trước là nó to hơn, bây giờ nó nhỏ hơn, hình như là nhỏ hơn nhiều sao á. Dạ đúng rồi. Dạ là phẫu thuật một lần rồi. Dạ một lần. Em chia sẻ thì là bé là nó bị bẩm sinh từ nhỏ luôn hay sao ta? Dạ lúc nó mang bầu là bé bị từ trong bụng mẹ. Bác sĩ chẩn đoán là bé hót bị gúng, chứ gan chứ ruột. Bé mới mổ bỏ được quả tim lên rồi. Bây giờ xong rồi bé mổ về bé bị nhiễm trùng, phải mổ lần thứ 2. Với mổ bên đây là với mổ đầu, bị về xong rồi về nhiễm trùng bên này đừng mổ thứ 2. Nhưng mà hồi đó siêu âm mà bác sĩ nói là bé bị như vậy đó, thì hồi đó là tháng thứ mấy rồi mà sao mình quyết định mình giữ lại? Dạ, tháng thứ 6 rồi. Tháng thứ 6 rồi. Tại vì bác sĩ nói là trường hợp của bé là nếu mà sanh bé ra thì mổ muốn cho bé được một đứa bé bình thường thì mình phải chờ thời gian thì những bác sĩ bên nhi á, thì người ta sẽ mổ cho bé bỏ từ từ mình phải chờ thời gian. Dạ. Như vậy là khi đó thì bác sĩ có tư vấn cho mình là ví dụ như bé nó bị như vậy thì mình có phải bỏ đi không, như là sao? Dạ bác sĩ thì cũng có nói là mình muốn giữ thì giữ, còn mình không thì mình có thể bỏ bé. Nhưng mà bác sĩ cũng nói giữ thì có thể sanh bé ra thì có thể mổ cho bé như một đứa bé bình thường được hết, nhưng mà phải chờ thời gian mình phải mổ cho bé, bỏ vô những cái nội tạng của bé, mổ xong mà là hoàn thành hết thì người ta sẽ làm cho bé một cái núm dạ. Như vậy là mình cái rất hồi xưa mình quyết định giữ lại. Bữa nay là bé Nhân đã 4 tuổi rồi ha? Dạ 4 tuổi rưỡi rồi. 4 tuổi rưỡi. Tháng 4 tháng này nữa là 5 tuổi. Như vậy thì bé Nhân mà bị dài thì mình đâu có đi làm nha? Dạ không, có một mình ba bé đi làm. Lúc đầu thì ba bé đi làm giữ xe bên quán nhậu á. Sau ba bé đi nuôi bé với em á, hai chồng nuôi, là bên bển người ta đủ người rồi, nhưng mà ba bé cũng về nghỉ được 2 tháng là gần Tết của năm 2020. Gần Tết thì ba bé bị thất nghiệp, qua Tết mới đầu mới đi làm, xin việc làm thì ba bé hiện giờ đang làm khung sắt 1.180, làm mấy cái hàng khung á, cái khung cửa sổ. Cái đó là đi làm cho người ta cái gì? Dạ đúng rồi. Ngày 180 ngàn. Dạ đúng rồi, một ngày là 180 ngàn. Dạ. Như vậy cái chi phí vậy thì bé có chi phí cho đủ gia đình mình sinh hoạt không? Dạ ba bé chỉ làm là đủ lo cho bé sữa tã thôi, còn ông ngoại thì lo tiền ăn, tiền điện, tiền nước. Nhưng mà bây giờ mới vừa qua Tết ông ngoại đổ bệnh, ông ngoại đang nằm dưới đất nã anh vô anh thấy á. Đó là ông ngoại bé đó hả? Dạ đúng rồi, ông ngoại đó. Giờ ông ngoại ban bệnh thì cũng nghỉ thời gian hơi lâu á. Ông nghe bây giờ gánh nặng thì giờ để cho ba bé với chị hai cũng đi làm, mà chị hai cũng phải nuôi 3 đứa con nữa. Dạ. Như vậy là chị bây giờ em thật sự chưa biết tên chị có thể giới thiệu tên và tuổi chị không? Dạ em họ tên của anh. Em tên là Nguyễn Thị Mỹ. Chị Mỹ. Dạ năm nay em 34 tuổi. 34 tuổi. Hai vợ chồng bằng tuổi. Như vậy là từ khi mà sinh bé ra mà chị phải hạ miết hay bốt này không phải vậy? Nó còn nhỏ thì chăm nó cực hơn đi. Giờ nó lớn rồi nó cũng biết đi, nhưng nó ăn uống cũng được bình thường, nhưng mà có đi cầu thì phải bơm.
đi cầu là muốn khi bơm 2 ống 3 ống. Đó là bé mình mới đi phải được. phải phụ bé bơm vậy mới được. Dạ đúng rồi, phải bơm cho bé đi được. Quá Với bé không có ha. đi bình thường giống như mình đi, À, bé phải bơm. Còn bé ngủ á là bé phải ngủ nằm úp á. nằm úp chậm khu lên đúng không? Đúng rồi, nằm úp chủng cái mông lên á mới được. Để cho nó khỏi cản cái ruột. Dạ. Còn nằm ngửa không được, nằm nghiêng cũng không được hả? Từ lúc mổ bỏ quả tim lên thì nằm nghiêng được, nằm nghiêng với nằm úp. Còn nằm bình thường như mình nằm thẳng á thì không được, Dạ. nó thở không được. Đúng rồi, nó đè hả không được đúng không? Dạ đúng rồi. Da nó cũng còn mỏng, nó nằm úp nè, da nó bị lột da hoài. Nó vẫn còn mỏng, da nó vẫn còn mỏng. Cái phẫu thuật này là lâu chưa ta? Bữa bé mổ là năm 2020. 20. Dạ. Thì là cũng 2 năm rồi chứ bộ. Dạ. 2 năm rồi. Dạ. Nhìn đẹp trai quá ha. Dạ, nó đang bị ho chảy mũi. Nhìn trắng trẻo đẹp trai kia á. Dạ. Tao nói chú nghe bụng này bụng gì đó. Em bữa nói chú kia. Bụng này bụng gì, nó bụng sữa. Nó nói chuyện được bình thường không? Dạ nói chuyện bình thường, tại nó nhát á, nó suốt ngày nó trong nhà vậy nè. Dạ đúng rồi. Dạ. Ông em cũng ít ẩm nó đi ra đường lắm. Là sợ ẩm đi ra đường cũng cạ mình ẩm nó thì nó cạ cái lọt da. Dạ. Đó nhà thì nó chơi với anh nó với chị nó, con của chị Hai đó. Còn anh chị nó đi học thì nó chơi mình nó thì nó chơi thì nó coi tivi. Dạ. Dạ. Nhưng mà như vậy thì sắp tới mà cái chi phí mà để mà phẫu thuật cho bé thì nhiều không? Người bác sĩ nói làm sao đâu? Dạ đợt này thì bác sĩ chưa có nói giá tiền để chi phí phẫu thuật. Tại vì cuối tháng này sẽ đi tái khám. Đi tái khám thì cho bác dự đoán là có thể là mình mổ cho bé là có thể là để gan hoặc là tim hoặc là cái gan hoặc là ruột hoặc là hận vô. Chứ bác sĩ chưa có nói chi tiết là chi phí phẫu thuật bao nhiêu. Dạ. Nhưng mà cái đợt đầu thì sao? Đợt đầu thì cái chi Dạ phí lúc đầu á là bác sĩ có dự đoán là tưởng là bé sẽ mổ hết, bỏ vô hết luôn á. một lần á, nhưng mà không thành công. Là 30 triệu nhưng mà lại là không thành công. À. Là do bé nó không có cả hai cái cơ bên này. Hai cái cơ Rồi bây giờ bên này. giờ xử lý như sao? Dạ. Nếu mà không có hai cơ đó thì bây giờ xử lý như sao? Thì bác mới nói là mình phải mổ đẻ vô từ từ. Cho từng bộ phận. Đúng rồi. Em hỏi bé mà lớn bé có thể mổ được không? Bác nói vẫn được hết, nhưng mà mình vẫn thể chờ thời gian. Chứ không bây giờ là không phải là mổ liền nào nhét vô hết liền là không được. Nhưng mà bác sĩ có nói là ví dụ như mình mổ sau khi phẫu thuật xong thành công, mổ đưa hết các bộ phận nội tạng vô thì bé có phát triển bình thường như dạ bình thường, vẫn làm cái gúng giả cho bé bình thường hết. Vẫn bình thường đó. Bình thường như một con người mình có một cái gúng gì đó. Dạ. Đây cái nhân dễ thương quá này. Nhìn trắng trẻo ghê, ở trong nhà nhìn trắng trẻo ghê. Rồi bé bị dài đâu có đi học hay hành gì ha? Dạ nhà nằm non không dám giữ. Tại vì sợ giữ ảnh hưởng tới cái da này của nó mỏng. Nếu mà bé học lớp 1 thì có thể là học xong mà trưa em rước về cho bé nó ăn. Tại vì bé có dị chứng là ăn không có tiêu á. Nhưng mà ví dụ như bị dao dài thì ăn uống thì nó có phải kiêng gì không? Dạ không, nó ăn uống bình thường hết. Nó không kiêng cữ gì hết, nó vẫn ăn uống bình thường, nhưng mà chế độ của ăn của nó thì ăn ít thôi. Tại em biết chế độ của nó ăn cỡ bao nhiêu. Trời chăm khó lắm như vậy là nó còn nhỏ 100 nó cực lắm. Bởi vì một lần phẫu thuật ra giờ lần trước nhìn thấy nó to lắm. Dạ đúng rồi, to nó xài vậy đó. Bây giờ bỏ vô bỏ quả tim lên là thấy nó gọn. Bỏ một phần có. Dạ đúng rồi. Một phần có cái nội tạng cho nên là nó sẽ bớt lần nè. Dạ đúng rồi. Đứng lên cho chú coi thử cái xẹp bớt. Xẹp bớt rõ ràng này. Hồi trước to lắm, đứng dậy là nhìn nó to dữ dằn lắm luôn nè. Này là xẹp bớt rồi đó. Tạo chưa kìa. Thương quá ha. Nhưng bé ít nói ha. Dạ đúng rồi, nó sợ lắm, thấy người lạ nó sợ. Bây giờ là
mình sinh hoạt rồi trong một cái không gian nhỏ này ta ha. Chừng mấy Vợ mét chồng vuông em ha. ngủ ở trên cái gác, chị hai ngủ trong đây, gia đình chị hai ngủ đây. Ủa, vậy là cái phòng này là hả? Dạ ba mẹ ngủ ngoài đây. Nhưng mà giờ ba bị bệnh rồi nên bà cô Út ngủ ngoài đây, mà giờ bà cô Út có nhường cho ba em ngủ mãi, ngủ ngoài đó. Bà cô Út qua ông chú thứ Sáu ngủ. Là ở một phòng vậy là gia đình đều ở tập thể vậy đó. Dạ. Mình chị hai thì có đứa con lớn, có 3 đứa, làm ra giờ chị hai lên trên ngủ, em hai vợ chồng em ngủ trong phòng này nó nhỏ hơn, rồi trên lầu thì nó gác không gian Đi lên là đi phải trong đâu luôn. dạ đúng rồi đi. Như vậy thì bây giờ một mình ba đi làm mà chi phí xoay xả xong từng nổi. Ngày 190 ngàn và tiền sữa không là hết rồi. Nhưng mà bé có uống thuốc gì nữa không ta? Ngoài cái phẫu thuật ra là có uống thuốc gì nữa không? Dạ ngoài phẫu thuật ra thì bé thì lúc đầu về thì bác sĩ cho uống thuốc, uống sữa đi đắp ăn, uống sữa Biasu á, nhưng mà sữa đó thì nó mắc quá, em cho nó uống chừng mấy lon thôi, bồi dưỡng thôi. Còn bây giờ thì hiện giờ đang uống đi đắp Amphagon. Cái lon này nó rẻ hơn đúng không? Dạ lon nó rẻ hơn lon lớn, vậy là có 400 mà. Lon kia mắc lắm. Dạ đúng rồi, cái lon kia mắc lắm mà có chút xíu sữa không. Còn lon này có 400.000 như nó bị dài nó đi lại có vướng đó không? Dạ. Bé đi lại. Nó đi lại bình thường. Tao đi đứng lên đi cho chú coi. Đi lại cây quạt, đi lại cái cửa cho chú xem đi thử cho chú coi coi. Không, con làm thử tới con ngủ như thế nào cho chú coi thì. Con ngủ như thế nào cho chú sẽ coi thử nha. Rồi hiện nhiên là sao qua giống như cho vậy đó nha, làm như vậy. Rồi hiện nhân nằm cong đó, nó nằm cong lên lên, hiện nhân nằm chổng cong lên, hiện nhân nghe không? Nó sợ đó. Nó sợ. Khó khăn ha. Sao vậy? Sao căng thẳng gì vậy con? Thấy người lạ rồi. Ngồi đây ngoài cho mẹ. Ngồi đi, để ra. Tại ha. Thì số mũi. Như vậy là chắc là tính là thôi với một đứa đây thôi chứ là không sinh nữa đó ha. Dạ chắc không dám. Một đứa lo chưa xong, nó chưa nổ mổ xong nữa đâu dám. Vậy là cuối tuần mới đi khám lại bác sĩ mới tư vấn. Cuối tháng mới bắt đầu em coi thì sức khỏe sao mới. Dạ đúng rồi, là tiến cuối hành phẫu tháng là thuật này mình ha. đi khám cho bé, khám tổng quát. Dạ khám tổng quát xong rồi bác sẽ xem coi tiến triển mổ như thế nào, rồi có thể mổ bỏ gì vô. Còn nếu mà sức khỏe bé không tốt thì bác sĩ hẹn 2 tháng hoặc 3 tháng lên mình tới khám lại. Dạ khám là khám tổng quát hết, chụp hình đồ, X quang rồi đo điện tim mà phải khám tổng quát. Dạ thôi chắc cho trường hợp mà có bé Nhân chắc mình cũng chia sẻ tới cái đây, câu chuyện của bé Nhân chắc còn dài lắm chứ cũng sẽ chưa thể kết thúc được. Mặc dù thì bé năm nay 4 tuổi rưỡi nhưng mà trước kia thì bác sĩ đã dự đoán thì phẫu thuật một lần có thể đưa hết cái nội tạng vào trong, nhưng mà sau này thì tiến hành phẫu thuật thì nó cũng không như ý muốn và đưa từng phần, cho nên là lần này là lần thứ hai, chi phí cũng khá là cao. Lần thứ nhất thì 30 triệu thì nhưng lần thứ hai chắc thì có mạnh thường quân nào mà có thương bé Nhân cũng như đồng cảm với mẹ hai vợ chồng của chị My thì chắc cũng góp một phần kinh phí để giúp cho bé Nhân đó có được một cái nội tạng giống như mọi người là đưa vào trong, chứ không như thầm ra ngoài như bây giờ rất là cực khổ, và bé mỗi cái sinh hoạt rất là khó khăn, cho nên là phải cần mẹ sát 24 trên 24 rất là vất vả mà không có thể mà làm thu nhập để nuôi bé, như là bé đi học cũng rất là khó. Rồi con chào nè, con chào khán giả nè, biết con giỏi quá nè, thương quá nè. Trời cái mặt của anh dễ thương quá à, nhìn cưng dễ sợ luôn á, đẹp trai quá trời luôn á. Đáng lý ra là bình thường là đi học đó ha, bây giờ con dám đi học. Dễ thương, cái mặt dễ thương quá chứ, đẹp trai bé là học lớp chòi.
đúng ra làm ra tròi nữa. Vậy thôi chú chào con nha. Dạ, bye bye chú. Chào chị My Lương.